You're on slide 365. Số 365. Living beings who pretend to be Shramanas, but whose hearts are not those of Shramanas, who make destructive use of goods that are permanently dwelling, who swindle and deceive the white-robed, and who turn their backs on the precepts, doing all manner of evil acts, will fall into the uninterrupted hells, and for thousands of tens of thousands of millions of kalpas, seeking escape in vain. 367. Nếu có chúng sinh giả tướng sa môn mà tâm không phải sa môn, làm dụng của thường trú, khinh lừa bạch y, vi phạm giới luật, vào đủ các ác, những kẻ này sẽ đọa vô gián địa ngục ngàn vạn ức kiếp, cầu thoát mà không được. Section refers to the Shramanas, nói về những người xuất gia, sa môn. Okay. It's Sanskrit for diligent and putting to rest. Cái này là chữ Phạn, sa môn có nghĩa là cần và tức. Cần có nghĩa là cần mẫn, tinh tấn, tu hành ba cái vô lậu học. Và tức có nghĩa là xóa bỏ xóa mấy tam cái độc. So you vigorously cultivate the three non-outflow studies of precepts, samadhi, and wisdom. And putting the rest, the three poisons, they have to be in parallel. Sa môn là phải làm song song với nhau, là vừa tu ba cái vô lậu học với lời gạt bỏ cái tam độc. Không phải làm một cái là đủ, phải làm hai cái song song với nhau. So you cultivate in parallel, getting rid yourself of the poison within yourself. Mình bỏ cái độc ở trong cái người mình á. Okay, making yourself harmless, làm cho mình không có thể hại được người khác, không thể hại được một ai hết. Right? And then you unfold your wisdom to benefit society, to benefit living beings. Rồi xong rồi mình mới mở cái huệ mình ra để mình giúp đời, giúp người, giúp xã hội. There are four kinds of Shramanas. Có 4 loại sa môn. The first kind is Shramana of the way of wisdom. Là loại đầu tiên gọi là thánh đạo sa môn. Basically, these are the sages and the Buddhas. Đây là những Phật Bồ Tát. Okay? They are the true Shramanas of the Triple Jewel. Họ là người chính thức, họ là người chân chính sa môn của trong tam bảo. The Triple Jewel refers to the Sangha Jewel. Actually refers to this first class of Shramanas. Cái tăng bảo là một cái tăng bảo là được là nhất là cái loại đầu tiên này là thánh đạo sa môn. Okay? Any problems? The second kind is Shramana who speaks of the way. Thuyết đạo sa môn. They are the Dharma Master, the Arhats, the people who expound on the Dharma. Đây là những người giảng pháp sư. Okay? They're not truly part of the Triple Jewel. Đây là gọi là tăng ni giả, chứ không phải thiệt là tam bảo. Okay? The third kind is the Shramana who lives the way. Cái loại thứ ba là hoạt đạo sa môn. And they cultivate the way. Họ tu Phật pháp. Cái gì họ chỉ giảng thôi. Họ chỉ cần giảng, họ biết giảng được. Chẳng hạn như có một thời buổi này có những thầy, những cô đi học bằng đại học hoặc là ở nghiên cứu sách, kinh sách, xong rồi đi ra giảng kinh, giảng pháp. Đó là cái loại thứ nhì. Cái loại thứ ba là tu. Okay? So nowadays the current trend is for monks and nuns or the people to investigate the sutras, maybe at universities and so on, and they are able to speak and explain the Dharma at the intellectual level. So they are the second kind, the Shramana who speaks of the way.
The third kind is a kind that takes cultivation as its basis, as the basis of his existence. Cái loại thứ ba, loại là hoạt đạo sa môn, là họ lấy tu hành làm căn bổn của cái cuộc đời của họ, tu thôi. Okay. The number three, the third kind is very rare nowadays. Cái loại thứ ba, loại rất hiếm ngay bây giờ. Okay. They have no excuses. Khi mà tu là không có bào chữa được nè. Tu là phải có thành công, không có thành công là đâu gọi là tu được. So when you cultivate, you have to produce results. You cannot make excuses. If you receive support to cultivate as a monk or a nun, okay, support like someone gives you a shelter over your head, clothes for you to keep you warm, food for you to eat, okay, and for the only purpose for you is to cultivate, to gain samadhi power. You have no choice. That's why the third kind is very, very rare nowadays. Vì cái loại thứ ba thì rất là hiếm. Không ai làm cái này rất là hiếm. So, for example, during the 4th of July weekend, chẳng hạn như 2 tuần trước, chúng tôi lên chùa Berkeley. So we went to Berkeley Monastery, and we found out that Martin Van Hoven, Dr. Van Hoven, ở được chùa Berkeley có ông giáo sư, ông Martin Van Hoven đó, thì mỗi mùa hè là ông luyện. He enters his summer retreat. That is a form of cultivation. Okay, so they only cultivate part of the year, which is extremely remarkable. Tôi thấy cái đó tôi mừng dễ sợ. It made me so happy. Did it show, huh? Did it show I was happy? Did it really? Gee, I'm supposed to be beyond that. No. There goes my reputation. You just managed to ruin my reputation as a real cultivator. Real cultivator is not supposed to be happy. Anyway, I'll show the happiness. I was happy because I see that this guy has been cultivating. If you commit that kind of cultivation periodically, it is very difficult, trust me. Nó khó, quý vị không biết tưởng tượng nó khó chừng nào. Think about it. Part of the year go out there and you have all kinds of outflows. And then, like 3 or 4 months during the year, you do nothing else but shut the doors. It's very drastic change of behavior. Tu hành thường ngày á, trong năm á, thì mình ra ngoài mình lậu đủ thứ, mình hoạt động, rồi xong rồi 3-4 tháng đóng cửa lại. Cái đó nó khó vậy sợ. Hai cái thế giới hoàn toàn nó khác hẳn nhau. Okay, and so to see someone as my master's disciple, thấy một người mà đệ tử bên sư phụ tôi mà làm như vậy, made me so happy. And you know, it affirmed. Besides, I saw his level because I knew Van Hoven. He used to be a monk. Ông này là ông trước ông là đi Tam Bồ Nhất Bái, ông hàng thật mà. Thành ra tôi biết trước trình độ ông rồi. I knew that a few years ago when I looked at him, I knew his level. Mấy năm trước tôi thấy ông cái trình độ ông rồi. So a few weeks ago, I looked at him and said he increased one notch. So it made me very, very happy. Cultivation phase, if you stick with it. Rồi sau rồi mấy tuần trước tới thấy ông thấy được tăng được một bậc, tôi mừng dễ sợ. Cho ông biết rằng là quý vị mà phát tâm tu thì có thấy kết quả. Just have to hang in there. Okay, the fourth kind is Srama who defiles the way. Cái loại thứ tư là loại ô đạo sa môn. Okay, đây là cái loại mà trong kinh Địa Tạng đang nói đây. Okay, any questions? So in essence, until you become enlightened, khi mà quý vị mà tu mà cạo đầu xuất gia tu á, đến khi mà quý vị thành đắc đạo rồi á, thành giác ngộ rồi, quý vị mới gọi là tam bảo, là tăng bảo. Còn trước đó chỉ là đồ giả thôi. So when you become a monk or a nun, you should lead the home life and cultivate until you become enlightened. You basically are a fake.
a fake monk, a fake nun, a fake sangha jewel. Okay, we, until we become aligned, we simply are representing the sangha jewel to accept your offerings. That's it. Okay, it's not for us. Thành ra những người mà đi xuất gia mà chưa giác ngộ, ok, khi mà nhận của cúng dường của đàn na tiến thí là chỉ đại diện cho tăng bảo mà nhận thôi chứ không phải nhận cho mình. Nhận cho mình, tự nhận cho mình là có gì mà. Nghèo không thể tưởng được. Nghèo Margaret. That's what we do. When you give me something, make an offering, only representing those sages and bodhisattvas behind me who backing me up to accept the offering to help you plant your blessings. That's it. It's not for me personally. Okay, this is very, very commonly misunderstood thing about the Sangha. We come across as we own temples and cars, and cell phones and PCs and so on. Okay, no, we simply are a tool. What about those who accept it for themselves? They have no chance to succeed in cultivation. Mấy người mà dám nhận cái đồ cúng dường để tự dùng cho mình đó, để tiêu dùng á, mấy người đó là tu hành rồi, không đi tới đâu, không có phước, mạt phước. Now, since there are 3 left-home people here, how many people, left-home people, you think know about this? Ai biết? Ai biết là cái pháp này, pháp tu là như vậy? Yeah. So this is the way the Buddha created the Sangha. This is how the Sangha, the Buddhist Sangha was conceived by the Buddhas to be. Lúc mà Phật mà tạo ra cái tăng đoàn á, là cái ý Phật là tạo như vậy đó. Okay. Uh, 369. Chị ơi. Yeah. Vậy thì có tội không? Thứ nhất, cái thứ hai là con nghĩ là nếu như vậy thì mình có gieo được cái hạt giống bồ đề của cái quá khứ không? Đó là một cái nữa là nếu mà nói rằng nhận của đàn na thí là tội thì con nghĩ rằng nếu mà các vị tu đại diện cho Tam Bảo, từ xưa Đức Phật lập ra các tăng đoàn là mình nhận cho tăng đoàn, tức là cho Tam Bảo. Còn nếu mình xài cá nhân là mình tội. Cái điều đó con hiểu. Nhưng mà bây giờ thì như thầy nói là mình tu thì phải đạt được cái gì, nhưng trong hiện kiếp mình không đạt được cái gì thì vậy là có tội. Không tội. Không tội. The question is, she understands. She says she understands we are only representatives of the triple jewel. Okay, she understands that. She may understand it, but she's not acting like that. There's a big difference. Sư cô hiểu là mình chỉ đại diện thôi, đều lúc sư cô hành động đâu có lúc đó hành động như vậy đâu. Đúng không? Lâu lâu mình nhận cho mình tỉnh bơ à? Có đúng không? Cái gì nữa? Có không? Nói thiệt đi. Nhận cho mình đi nhiều quá trời. Đâu nghĩ nhận cho Tam Bảo đâu. Ai cũng làm như vậy. Phần lớn tăng đi đều làm như vậy. Vì vậy tu mới không được. Vì vậy tu như tu là không có đủ phước mà thành được cái gì hết. Phước nó mạt hết, mất hết phước. Dám nhận cho mình một cái là mất hết ngàn phước.
Okay? I told her that in principle we know that, but in reality we're not behaving like that. In reality, we often accept your offerings for personal use. It's not for the Sangha jewel. Okay? But the majority of the time, the monks are not accepting for personal use. That's why in this Dharma ending age, it is so difficult for the monks and nuns to have any significant achievement in the cultivation. Not enough blessings. They're using up all the blessings because of those mistakes. Okay? Now, the second part is that she has a question. She says, what about, since you seem to emphasize so much, and this is my editorial comment, since you seem to emphasize so much about results. Tôi thêm tí nha, để hiểu cái ý cô, sư cô nói. Là thầy có vẻ nhấn mạnh cái sự quan trọng của sự thành tựu khi mà tu hành. Lỡ kiếp này mình tu không được thì sao? Ý cô như vậy. Hơi mỉa mai một tí. Có trong đó không? So I said, so he seemed to emphasize, put so much, make such a big deal out of accomplishing something in cultivation this lifetime. What if you accomplish nothing this lifetime? Are you committing offenses? What do you think? No, you're not. Oh. You give it your best. That's all you can. Sức người có hạn. Phước có hạn. Mặc dù mình thất bại nhưng mình trồng cái nhân để thành công sau này. So, our blessings are limited. Therefore, we cannot cultivate that long. And our capabilities are also limited. Therefore, we may not be able to have significant success in our cultivation. However, in giving it our all, in giving it our best, we're planting the seeds for future success. It's not necessary for you to succeed in your undertakings. What matters is you try your best. Cái việc mình tu không phải là mình phải thành công. Việc mình tu là mình cố gắng hết sức mình tu là thành công rồi. If you give it your all, you try your best with everything you have, that is success right there, folks. I can guarantee you that. Nếu quý vị bỏ cái tâm ra tu, mà hết sức tu, dùng hết tất cả sức lực, tài năng mà tu, cái đó là thành công rồi. If you can show me a person who's like that, I can show you a very successful monk and nun. Tại nếu người nào như vậy thì tôi cam đoan người đó là rất là có thành công với cái phương diện của người tăng hoặc người ni. Okay? Not only for monks and nuns, it applies to you as well. Không phải riêng cho tăng ni không, mà chính quý vị cũng vậy, người tại gia cũng vậy. Nếu quý vị cố gắng hết sức mà tu trong cái khả năng của mình, trong cái duyên của mình, có đó là thành công được. You do not need to be a left home person to cultivate. If you're at home, you cultivate. Okay, you give it your best, try your best. Okay, when you have a chance to cultivate, give it your all. That is success right there in cultivation. Okay? Any questions? Trả lời được chưa cô? The reason I tend to emphasize results and stuff like that because I want to shake the tree a little bit. Lý do mà trước giờ tôi lần tôi giảng pháp tôi dạy võ này tôi chú trọng cái võ với thiền định với là thành công là tại vì tôi muốn thức tỉnh người tu hành một tí, cái vị tăng ni một tí, tăng đoàn một tí, cái việc Phật tử một tí. So I want to shake the tree a little, shake up the monks and nuns and rattle the saber a little bit because
because people are not need to be more need to learn to cultivate better. Thầy muốn thức tỉnh quý vị phải hiểu cái quan trọng này. I wanted to convey the message that if you spend the time to cultivate at all, okay, like you do, invest the time and go and attend a lecture like this, I can assure you, okay, that you planted the seeds for tremendous success. Okay, so you have to use your savviness. You have to be astute about cultivation. Phải biết tổng pháp, biết tổng sư mới gọi là tu. Okay. So you have to learn to be astute in cultivation, learn to seek out the Dharma and go and seek a good no advisor. Then you will succeed. Okay? In particular, in our assembly, it's multiracial. Nhất là trong cái pháp hội mình có đủ loại màu da hết á. There's no black yet, but lots of yellows and lots of white and lots of girls and lots of boy and one boy. Mình đủ loại người hết á, từ già đến trẻ, đàn ông đàn bà, màu da này khác nhau, tuổi khác nhau, trình độ trí thức khác nhau. So but we are in America. This is the nature of the U.S. Đây là trong cái xã hội của đất Mỹ, chứ không phải là Việt Nam. This is not in Vietnam. This is not in China. This is not in Taiwan. Okay, so we are supposed to be this kind of big melting pot. Mình ở chỗ này là tại mình hợp chung lại, hòa đồng lại với nhau để mình tu. Okay, that's the spirit of Mahayana, folks. Đây là cái tinh thần của Đại thừa đó. You don't discriminate. You don't say we Chinese or we Vietnamese or we American or we Caucasian or we women or we men. Okay, it's irrelevant. We cultivators. We cultivating. We're learning how to cultivate. Okay? Questions? $369, maintaining precepts, trì giới. There's an anecdote. The Buddha told the Sangha protector Bhikshu, Phật bảo cho tăng hộ, cái người thầy tăng tên là tăng hộ, người tăng tên là tăng hộ. He says holding precepts is the most blissful. Giữ giới là lạc nhất. The body does not undergo all sufferings or afflictions. Cái cơ thể nó không bị chịu khổ và không bị phiền não. Your sleep is consistently peaceful. Khi mà mình nghỉ, giấc ngủ mình được an. When you awake, your mind is happy. Và khi mình tỉnh thì tinh thần mình hạnh phúc. That's the nature of maintaining precepts. Khi mình giữ giới á, đời mình nó như vậy. If you receive precepts, the Buddhist precepts, and maintain the Buddhist precepts, this is your state. Tại một khi mình thọ giới, mình giữ giới như vậy, okay, thọ giới của Phật giáo, mình giữ giới như vậy là cuộc sống mình như vậy, rất an lạc, ngủ yên, ăn yên, sung sướng. Why does it say that you have to have a lot of money? Yeah, does it say you have to have a lot of wives or husbands or boyfriends? Nowhere. Okay?
holding precepts is the basis of happiness, the basis of a happy existence, or meaningful existence. Trì giới ở căn bản của cuộc sống có ý nghĩa, cuộc sống hạnh phúc. Okay. And now, when you violate the precepts, một khi mình phạm giới, mình thọ giới, mình phạm giới, your human heavenly path terminate. Là cái mình cái khả năng mình được sinh vào cái quả trời, cái quả người á, nó bị mất, bị hủy hoại đi. And Hell's Gate is wide open. Và cái cửa địa ngục thì mở toang ra. Okay. So that's not what you want to hear. Chắc quý vị không muốn nghe cái này đâu. Okay, so move on. By the way, precepts, this kind of thing, no monks and nuns talk about it anymore. Cái thời buổi này không ai dám nói về giới, trì giới với định này nọ. Ba láp này, không ai muốn nói, không ai muốn nghe hết. Okay. But it is so fundamental in whatever you pursue. Bất cứ cái gì mà truy cầu cái gì đó, cái này là căn bản của thành công quý vị đó. 370. Living beings who steal the wealth and property of the permanent dwelling, the grains and food and drink, clothing or anything that has not been given to them will fall into the uninterrupted hells, where they will seek escape for thousands of tens of thousands and millions of years in vain. 372. Nếu có chúng sinh trộm cắp tài vật, thuốc, mễ, ẩm thực, y phục của thường trú cho đến một vật không cho mà lấy, thì sẽ đọa vô gián địa ngục ngàn vạn ức kiếp cầu thoát mà không được. So we're continuing with describing the kinds of beings who fall into the hells. Okay, this is what Earth Store Bodhisattva is explaining, describing for us what it takes to fall into the hells. Địa Tạng Bồ Tát tiếp tục giải nghĩa cho mình, nếu mình muốn đi viếng địa ngục á, thì mình có thể làm những chuyện như vậy, chẳng hạn như là ăn cắp, thường trú tài vật, like stealing from the way place. Okay. Earth Store Bodhisattva says, living beings have killed parents many thousand times. He still can save them. However, if you steal from a permanently dwelling, there's no way of saving. Địa Tạng Bồ Tát nói rằng là nếu như quý vị mà giết cha mẹ cả 1000 lần đi nữa, cũng có thể cứu được. Mà nếu quý vị chỉ ăn cắp một tí xíu từ thường trú thôi, thì cứu không nổi. Tội nó nặng như vậy đó. Okay. Now, I'm gonna insult a few people today. Ngày hôm nay chắc là đụng chạm cái gì một tí. Tôi xin lỗi trước. Especially the Vietnamese crowd. Chắc với người Việt Nam. Okay. Việt Nam mình có cái thói. Okay. I saw this happen mỗi lần mà Tết xảy ra. Every single time there's the Lunar New Year, we go to Vietnamese Buddhist temple, mình tới chùa. Mình làm cái gì? Mình hái gì gọi là hái gì? Hái lộc. We collect our blessings. Okay? We collect our blessings. This is the Vietnamese custom, folks. Okay? I'm not denouncing any racial group anyway. I'm just saying this is an example. Okay? So we have this terrific Vietnamese custom of New Year's Day. We go to the temple. Then the temple has lemon trees or orange trees or fruit trees. We climb on the trees and grab the trees, and that's called collecting our blessings. And then we walk away. And that's called stealing from a permanently dwelling. Cái đó là ăn cắp thường trú.
tai hại dễ sợ không? Ok. Tôi xin lỗi quý vị ha, ngày tôi hơi chửi tí nha. Về phải có một người tăng, người ni rồi đó, phải nhìn dám nhìn mặt thì nói đừng có làm gì nữa nha, làm gì là ăn cắp đó. Muốn làm gì cũng được, người làm xong bỏ vài đồng trong cái đó, bỏ tiền lại, hay là làm cái gì để mà trả lại cái đó thì không phải là ăn cắp. Còn nếu mình tới đó mình leo cây, mình trèo cây, mình đu cây, mình hái rồi xong rồi đi mình được rồi, được nhiều xong rồi giỏi dưới, cái đó là ăn cắp đó. Cẩn thận nha, tí xíu thôi. Ăn cắp bao lâu rồi? Mấy năm rồi? Anyone has been doing that all these years? I did. Yeah. Nếu cho phép thì được. Nếu cho phép thì được. Okay. If you are given permission to do that, then it's okay. Okay, then it's not stealing. Ăn cắp chỉ khi nào mình lấy mà người ta không cho mới phải là ăn cắp. Tại cái chuyện xảy ra khi mà quý vị leo lên cây mà ăn cắp cái cây đó, quy định biết ăn cắp phải công đảm bảo, còn biết ăn cắp ai không? Ăn cắp thần cây nữa. Nó nhớ mặt mình. Sau đó nó đòi nợ. It's not only are you stealing from a triple jewel, you also are stealing from the tree spirit guardian. And he remembers you. He says, thief. In the future, he'll come and collect from you. Isn't that interesting? See, all these silly things, people don't pay attention. That they incur. Now you will wonder why people come and rob you. Okay? Tạo cái nghiệp ở sau rồi tới ăn cướp mình ráng chịu. Mình tới ăn cướp của người ta. Think about it. You just come and rob the possessions of a tree spirit. So in the future, they come and rob of your possessions. Okay. Yeah. Is it permanently dwelling? Is that just a temple, or should it be somebody else's house? Or... No, just the temple. Be careful. Good question. Câu hỏi là cái này là của chùa thôi hay là sao? Cái này của chùa thôi. Okay. Only for the temples. Tới chùa cẩn thận cái chuyện đó. Okay. Tôi yêu cầu quý cô, quý thầy cẩn thận chuyện này. Okay. Phải giảng nghĩa cho Phật tử biết cẩn thận. Tại vì cái tới một cái chùa mà cái leo một cây mà lái là cái lòng tham của mình chứ không phải là trật. No, it doesn't. It's not. Yeah, it's not. You're not committing offenses. Stealing is stealing. Huh? Stealing is still stealing. Well, it's still a form of stealing because you're taking something that's not given to you. Ăn cắp là kia là tại mình ăn cắp khi nào mình lấy cái gì mà người ta không cho mình lấy, gọi là ăn cắp. You take anything at all that's not given to you is considered theft. Bất cứ mình lấy cái gì mà không cho, cái đó gọi là ăn cắp. Doesn't matter from whom. Okay? Theo con nghĩ, nếu nói vậy là phạm vào tội trộm thì con nghĩ chùa phải định trồng cây cáo. Làm sao? Có những tội để mình nói trong buồn nữa. Hả? See? So she says, then we shouldn't be planting fruit trees in the temples. And so the Bhikshuni says, in the city of 10,000 Buddhas, they put a sign. It says, this is a temple's property. Do not pick fruits. Okay? Con thấy trên đoạn Phật hành hình như bước vô cái cổng đó là có cái lực khác rồi, không có ai dám hái cái cây cỏ hoa lá nữa thì con thấy vậy. Tôi cấp mà. I used to steal, come on, from the temples. Thế mà mình làm tôi cấp nữa, tôi đâu có ngán đâu.
Đâu có ai dạy đâu, không biết nữa. Mình quen cái thói. Mình quen cái thói. Okay? Của chùa mà. Mình là của chùa mà. You see, it's what's damaging is that, you know, I used to do that too. I go to walk the city of 10,000 Buddha, pick up fruits. I say, oh, this is nice. Oh, this is so sweet. Because of this cultural thing where you go to the temple and it's kind of free, that kind of thing. It's because no one ever taught me. So I'm hoping I'm making amends by telling you, offending people nowadays, because at least I'm telling someone so that in the future the chain is broken, the cycle is broken. Cả tôi từng làm như vậy rồi, tôi đâu có lành, đâu có tốt đẹp gì đâu. Tôi nói thì quý vị biết, mà trong tương lai đừng có làm, phải ngừng lại. Mình lúc nào đó phải biết chứ. Mình biết thì ngừng thì đâu có sao đâu. Còn nếu không biết thì từng ngày mình cần mạt thêm. Hey, it's not a big deal. Mahayana, we make mistakes left and right. Tu là cái làm trật hoại, làm quỷ hoại, đâu có gì ai mà hoàn toàn đâu. Cultivation is about learning that you made a mistake and take corrective actions. Tu có nghĩa là mình hiểu là mình làm lầm sai rồi mình đổi thôi. Ai nói mình hoàn toàn đâu. Mình hoàn toàn mình thành Phật rồi. If you were perfect, you'd be a Buddha already. Yes. How do you get permission? How you get permission? You ask. The tree? If you ask the tree, they're going to put you in an asylum ward. Yeah, put a straight jacket on you. You ask the people in charge, the temples. Yeah. It's their problem. It's their problem. Really. They don't realize it. You ask her, for example, if she's not given the authority to allow you to take the fruit, to pick the fruits, she'll be responsible for the consequences. She'll be stealing from Triple Jewel herself. Sư cô nó tới hỏi mình, mà sư cô không có được quyền cho, mà sư cô cho là sư cô ăn cắp. Dễ sợ không? Phải để ý mấy cái nhỏ nhỏ vậy đó. Mình không ăn cắp, mình tiếc ra mình ăn cắp. Kỳ cục vậy đó. No, you don't know, because you see a monk, we all look alike. We have no hair, we dress funny, okay, and so you can't tell. But you should ask for permission, just like anywhere you go to someone's house, and you ask, can I? Is it okay for me to get this fruit? It's common sense. Same thing. Just have to be more careful around the temples, because the repercussions are much more serious, much more grave. This is a traditional thing that's done on New Year's. Is permission granted for that one day only to anyone who comes to the temple? Not necessarily. Not necessarily. Có không bác? Từ Chúa cho. What happened is, I would tell you, I don't know about the temples because I don't hang around the Vietnamese temple that much. Tôi không biết về mấy chùa Việt Nam nhiều lắm. Tôi nói những cái trật cái gì sửa giùm nha. Tại tôi không biết nhiều. I think what happened is that comes New Year's Day, cái ngày mà ăn thừa, giao thừa đó, bữa đó là mấy thầy mấy cô là cứ sẵn sàng đợi bị cây bị phá. They expect the trees to be ruined. Nothing they can do about it. If you stop them, the Buddhists would not come to the temple anymore. That's how I saw it. At least at some temples. Đúng không? Yeah. It's not a big deal.
It's not a big deal. I mean that, it's not like, don't think like the temple is so uptight that, we are so worried about, even a drop of water or a grain of salt. That's ridiculous. I'm just saying you have to be extremely careful about the breaking the precepts. Okay. That's the idea behind it, because it's very easy to do that. Okay. Có như vậy hả? Con hả? Yeah. So she says in Vietnamese temple they would get ready these trays of fruits and even like red envelopes so people can come and collect their blessings. Nhiều để tôi hỏi bác lại ngược lại, ok? Thì tôi hỏi ngược lại bác, lúc mình tới chùa mình lấy của như vậy, mình trồng phước hay là mình tổn phước? Đúng rồi. Không, cái phong tục mình nó lạ, tại phong tục nó cho mình thấy là phong tục nó hơi ngược cái Phật pháp một tí. Bác hiểu không? Hiểu cái ý tôi nói không? Cái Phật pháp á là mình tới chùa mình cúng dường để mình trồng cái phước điền của mình tăng phước của mình. Rằng là mình tới chùa mình lấy phước của mình đâu có trồng đâu. Không, tôi nói cái phong tục nó kỳ. Bởi vì bên người Tàu á, cái pháp người Tàu ông tiêu hóa dài á, cái là khác. Telling her, she says that I asked her a question. I said, okay, fine. You have all these trays. You get ready, and they get ready, and so that the Buddhist disciples can come and collect the fruit and collect the money, the little bit of red envelope with a little bit of money in there for their blessings for the year. Doesn't it strike to you funny that it's a funny way of collecting your blessings or increasing your blessings? I think that's only once a year because it's a new year and you're supposed to get this red envelope. So the monk usually, the abbot will hand the envelope to you and give you a little fruit. Yeah, but my point here is that in principle, you increase your blessings by giving, not by taking. That's true. But you're getting this blessing from them, from the monk. You see, this is what bothers me about all this custom. Okay, it's fun. I have no problem with it. Whatever it takes to bring the Buddhist disciples to the temple and make it a fun day, an eventful, happy day for them, that's fine. I don't have a problem with that. Okay, but it has to be consistent with the Buddhist teaching itself. Okay, it should not be this misleading. Okay, I'm not against having fun. I'm not against giving out fruits, and I gave you incense yesterday, right? It's a different kind of thing. But to call it collecting your blessings, to me, is not consistent with the Buddhist teaching, the way I see it. You're talking about the word "hailok" is not correct. Right. The custom itself is not about increasing your blessings. It's inconsistent. Không đúng. I don't think the Taiwanese, do you guys have that in Taiwan?
That kind of custom? Not in Taiwan. How about mainland China? The other Chinese, Malaysia, anyone? Only in Vietnam. Why is that? Don't you ever stop and wonder why is that none of the other non-Vietnamese Asian communities have it and we have it in Vietnam, in Vietnamese temples? Are we so smart and we're doing something that we know better than the rest of the Asian Buddhist communities? Okay? I don't know. That's fine. You know, I will tell you the truth. When I have my temple, on comes New Year's Day, you have a tray of fruit and money as well, because okay. Yes. Yeah. We have a procedure called Karmavachana, where we actually elect people to be in charge, to make decisions, and then things that are not a fall between the gray zones, then we get together and we talk about it and we decide, we take votes. It's highly democratic kind of process. This is part of the kinhÄ, by the way. Ông hỏi lại là hàng như trong chùa làm sao biết là ai người nào quyết định làm gì làm cái nọ. Thì trong cái pháp mình á, không biết sư cô học coi bên Việt Nam có học cái đó, cái là cái pháp về bên giới luật đó, là cái yết mà, pháp yết mà, nó có học không? Chẳng hạn như pháp yết mà cái học cái là gì? Chẳng hạn như bây giờ họ đem đồ ăn tới nhiều quá, ok? Bây giờ ngày này nè, Phật tử đem đồ ăn tới cũng đầy bếp hết á. Bây giờ muốn đem đồ ăn đó, đem cái chùa khác. Yết mà làm gì? Đó là Ví dụ con ví dụ như trong cái chùa đó có 4 vị ha. Làm lễ yết ma là mình mời 4 vị là hết. Là mình hỏi là bây giờ tụi mình đồ ăn nhiều quá, mình có thể đem qua bữa kia. Thì trong 4 vị đó đồng ý là gọi là pháp yết ma thành 3 lần. Còn trong 4 vị mà một vị không đồng ý là pháp yết ma nó sẽ không thành tựu. Tức là không được. Đúng. Thành ra bên cái giới luật mà bên tăng đoàn Phật giáo có cái pháp yết ma để mà quyết định. Và như cái pháp yết ma là cái pháp mà rất là dân chủ, là họ các cái tăng đoàn là đi đoàn họp lại với nhau, xong họ tuyển cử những người ra làm những cái bổn phận khác nhau, ứng cử ra, xong họ chọn rồi họ dùng những pháp yết ma để quyết định cho của thường trú. So you use the Karmavachana Dharma to decide, to make decisions on the permanently dwelling possessions. This is why the Vinaya is very important. We need to know about those things. Okay. Yes. But in the temple, the Buddhist temple here in the Little Saigon area, there's only one main big, Okay. one. And so I've seen it that some of them decided that that's what they're going to do at the New Year. We just have all these red envelopes and the fruit, but you cannot come and help yourself. You have to wait till he gives it to you, or she gives it to you. Yeah, that's fine. Nothing wrong with that. The one thing that I'm trying to make a case for, especially Vietnamese people here today, is that it's a fun custom that brings people to the temples, okay? But it should not be understood as increasing your blessings. It's not a good way to increase your blessings, because if it's an excuse for you to bring your friends to the temple and then offer incense to the Buddha, it's a good excuse as any other, okay? But it should not be construed as increasing your blessings.
or collecting your blessings. You're depleting your blessings, not collecting your blessings. That's what I have a problem with. The concept behind it is wrong in the Vietnamese teaching. Nó gọi là mì dân. I don't subscribe to that. We need to be upfront with you. If it takes me because of Vietnamese tradition, it takes me to do that so that all the Vietnamese Buddhists will come to the temple. I don't have a problem with that. But I will make the point and take the time to explain to the people who come to the temple that really is not about Hai Lộc. It's about, it's a social event. Just like open house, we open the house, open the neighbors in this neighborhood here, and invite them to come and enjoy a meal and that kind of for free. It's nothing wrong with that. Okay? Or giving out to a charity, you invite the people who need food to come here and pick the excess food we don't use. That's fine too. I don't have a problem with that. It's a form of giving back to the community. Nothing wrong. Okay? But it should not be explained as increasing your blessings. It bothers me. That concept bothers me. It's just wrong. It's just what a young. It's nonsense. I just insulted a bunch of Vietnamese monks and nuns. So. Okay. Yes. Mình nghị dân không được, mình người xuất gia không được, làm vậy không được. Chẳng thà mình nói thiệt ra, lần đầu người ta không thích, người ta chửi mà mày trọc ngu quá, nó làm bậy là bạ. Chẳng thà như vậy đi, nhưng đều kiếp sau tới cảm ơn mình. Nói chứ không thôi, một khi mà bịp người ta rồi á, là bịp nó rồi, nó tới nó đòi kiếp đời kiếp nó rượt, nó đòi, cực lắm. Không chạy đâu được hết á. Mình không điệp người ta được. Nếu mình đã cạo đầu rồi, mình bỏ những cái của cải, bỏ cuộc sống thế tục rồi còn đi ra để điệp một tí để mà điệp Phật tử làm cái gì nữa. Nó không đúng. Mình không hiểu tôi không nói gì, không hiểu biết tôi không nói gì. Ok. Tại vì có phong tục nhưng mà rồi thành bởi vậy tôi nói là nhiều khi mình biết là thân phận mình là người tăng rất là người là người không có trí huệ, mà không có một cái thớ gì hết trong cái tăng đoàn mà dám nói những cái chuyện như vậy không, tao nói sốc người ta không à. Mình nghĩ mình đâu có đủ cái địa vị để mà làm chuyện đó. Ok, nhưng điều mình nói chừng nào chừng ai mới nói, chẳng thà mình bị chửi bây giờ ai giận bây giờ đều tiếp sau họ cảm ơn mình. Okay, I'm saying that when I talk about these things, I would tell you humbly, sincerely tell you with utmost humility that I know I'm out of my league. I'm a small-time monk. I have no business talking about these things. But I need to talk about it because it's wrong. Someone has to say it. Okay? I'd rather offend you right now than knowing something is wrong and not saying anything about it. Okay? Because in Mahayana, what we're doing is trying to reveal the truth to you. Cái bên Phật Đại Thừa mình á, mình tu thế là mình đi theo, mình hiểu về cái sự thật. The truth is universal to all of us. Not only true for the Vietnamese and not true for the Chinese. Cái sự thật là không phải chỉ riêng cho người Việt Nam mà không phải cho người Tàu đâu. The truth is applies to everyone. To men and women. Okay? To white as well as to yellow. Okay? So we just have to be more honest with ourselves, because my gut feeling is that, folks, I tell you that my gut feeling is that people tend to be offended at first when they hear about it, but when they hear it, eventually they agree with you, and then
then it would be worth it. Yeah. Đầu nghe hơi sót tai một tí, rồi nghe từ từ quý vị, nếu mà hiểu Phật pháp thấy hơn thì sẽ thấy là nó đúng với cái giáo lý của Phật pháp, chứ không phải chuyện cô quàng đâu. Questions? Okay. Yes. Yes. Hỏi là có mấy chỗ mà xài những mấy cái chùa hội thì sao? Không có tăng có đi thì sao? What happens? Their temples, they are not run by monks and nuns, but run by the association. It matters. Someone has to make decisions. It's not common here in this country. Ở đây xứ này cái này nó rất hiếm. Chứ còn bên Việt Nam á, bên cái làng Việt Nam bên Tàu nhiều lắm nha. It's very common in Chinese communities and Vietnamese communities. They have a lot of temples that are run by the associations. For example, Viet's friend there in Canada, they have a well-known temple called Quan Yin Temple. It's run by the association, Buddhist association. Yeah. Hàng bên các ông Noel này, ông có người bạn bên kia là gia đình họ là có cái chùa hội nổi tiếng lắm, và tu hành còn dữ hơn mấy chùa, mấy thầy mấy cô nữa. Okay. So what do you do? There's a board who decides what to do. Okay, what else? And then what do? They hire monks and nuns to run the place. Someone has to be in charge of it. No, they hire monks and nuns to run the place. Họ mới mướn tăng đi, phải không? So they pay salaries to the monks and nuns to those associations. Just walk down the street here on Delmar Avenue on Dharma Seal Temple, a big one. Chẳng hạn như vì xuống tới chùa Pháp Ấn nè, gần đây nè, cái đường Delmar nè, chỗ đó là chùa hội đó. That's a Chinese temple. Okay? It's run by a very, very astute Chinese couple. He connects with monks who have a lot of seniority but have no financial support. Ông này ông khéo lắm. You have to understand that in this country here, okay, the temples have tremendous tax shelter abilities. It's cash cow. Okay, only in this country. Cái xứ này thôi á, riêng cái xứ này thôi á, là cái chỗ trốn thuế được. Đẻ tiền ra, cái chùa đẻ tiền nó nhiều không thường vì cái chuyện trốn thuế thôi. So the Chinese and Vietnamese, a lot of people know about that, and they use it as a tax shelter. So they don't have any problem getting financial support at all. Okay. So anyway, this couple here is very smart. They pick the monks and nuns who have a lot of seniority, very old monks, okay, but he has no temple. Then he would then invite the monk back to his temple, Dharma Seal, and have him lecture. So he uses these monks as a high level number of years as a front for them to say, this is a bona fide temple. This is much better than the way a friend and a lot of other people do in these association temples. So this guy does is he puts this monk here, the senior level monk, in front of the temple, and he runs the whole thing. The monk only is just a mouthpiece. He has no power, none whatsoever.
Okay, he has a house, he has support. Is that phải như vậy sư cô? That's how I saw it. I almost went there because I was looking for a place to live. I couldn't find a temple, so I knocked on the door and said, "Can I stay here?" He said, "No." Tôi biết ở đây, lúc trước tôi về đây kiếm chùa không ra, không có chỗ ở này. Quý vị biết cái gì sao nha, mình sư mà lúc mà mình tu mà người ta không cho mình ở nó khổ dễ sợ lắm, mình đi kiếm mình đi xin chỗ ở. Rồi tới chùa đó tôi hỏi cho tôi ở được không? Này, tôi người tu đạo hỏi tôi cho tôi ở được không? Nhìn mặt nó tôi đi đi. Mình trẻ quá. Thích người già thôi. Useless. I was useless. I said, no use. He wants old people with, lots of precept years that he can put as a front. Okay? And because of that, his reputation is known to do the rebirth thing a lot. Bởi vì cái tụi mà chết á, cái làng đây nó tới, mấy người chết nó tới nó chùa nó làm nhiều lắm, vì vậy đó. It is so brilliant, you ask me. I would do that too. When I have a temple, I will also invite old monks back. And then This is a trick for the better run Randy association temples in Taiwan. He's not doing anything special. A lot of Taiwanese temples do that. Yes. What's the common retribution for them something like that? He's stealing from a triple jewel. You decide for yourself. They are stealing all their lives from a triple jewel. All their lives, Randy. Think about it. And the guy is so smart. Brilliant businessman. You would have less retribution for robbing banks. Robbing bank would be like child's play for what? In terms of consequences. Quý vị nghĩ như vậy, ông cũng thông minh dễ sợ, ông làm business phải ông giỏi dễ sợ. Rất là thật. Mà bên Đài Loan làm nhiều lắm nha. Tôi qua Đài Loan gặp nhiều chùa như vậy đó. Tụi nó giàu không thể tưởng được. They're so rich. Randy, you're on the wrong line. They're so rich, these Taiwanese temples. That's what they do. They use front of these people, and then because of these high, they sell. The selling point is that they have these senior level monks. Okay? And in Mahayana, we value the number of years, of precept years. That's what we value. But I see a monk with higher precept years. I tell you, I have no problem valuing that person to show my respect. Okay? So they're selling, they're utilizing that thing to make a business for themselves. And that's why when in this Taiwanese community, in this area here, when people die, they say, who do we go to get some help for rebirth? You go to the temple with a very high, very senior level monk. That's all they do. That's why the building, càng ngày nó càng xây, cái chùa càng ngày nó càng to. Dễ sợ. And you don't even know that they have a library. I say this because I love them, because I got so much out of the temple. Tôi nhờ cái chùa này nhiều lắm, chùa giả này nhiều lắm, tại vì nó có cái thư viện. When I came back, okay, lúc mà tôi từ Đài Loan trở về là I had no sutras. Hồi đó là không có kinh. Muốn học kinh, muốn nghiên cứu kinh đó, kiếm kinh không ra. You go to the university libraries, there's no Buddhist sutras. Okay? Tới thư viện mấy đại học á, thì kiếm ra kinh. Thì tới cái chỗ đó, nó có thư viện đó mượn kinh đó, xong về copy. So I went to the library to borrow the sutras and go out to the copy store and make copies of the sutras for me to study. That's how, what happened 12, 13 years ago. That's what I had to do. Okay, so I owe that temple. So it's not like all bad. Okay, so I'm grateful in some aspects. But the library is kind of interesting. Have you heard of the Tzu Chi? Có nghe cái
that Tzu that charity foundation. Okay. The librarian who runs there is on the payroll of the other charity foundation. That's how savvy this guy is. He gets people to come from other foundation and come work for him for free. Clever man. Thai. Yeah. They're very well connected. Okay. Any questions? Yes. That monk that's in that temple, what's his retribution for being there and doing that, knowing what they're doing? For his retribution? Is he entitled to that? Yeah. Actually, it's pretty serious. Because he's turning a blind eye on that. He's the accomplice. Mấy người tăng mà làm như vậy, cho phép những người làm như vậy là cái tội nó không có kém gì người kia hết. It's not lighter, it's not any different from because you're the accomplice. Of course you know, of course he knows. Okay. Any other questions? We're on slide 374. Earth Store Bodhisattva continues speaking to the Holy Mother. If living beings commit such offenses, they will fall into the uninterrupted hells. And although they seek the suffering to stop temporarily, it will not do so, not even for the space of a thought. The Lady Maya asked, why are they called uninterrupted hells? Earth Store replied, Holy Mother, the hells are within the Great Iron Ring Mountains. There are 18 great hells with 500 secondary ones, their names all different. In addition, there are another 100,000 with distinct names. The wall surrounding the uninterrupted hells is over 80,000 li in circumference, made entirely of iron. It is 10,000 li in height and topped by an unbroken mass of fire. Inside the walls of that hell are many interconnected hells, each with its own name. This is just one hell, which is properly called uninterrupted. Its circumference is 18,000 li, and its solid iron wall is 1,000 li high, surmounted by fire that plunges toward the base, and is met by fire at the bottom that leaps upward. Iron snakes and dogs spewing fire gallop east and west atop that wall. Địa Tạng Bồ Tát bạch Phật mẫu, nếu có chúng sinh tạo như thị hiệp, gọi là typo here, thì sẽ đọa ngũ vô gián địa ngục, cầu khổ tạm ngưng, một niệm cũng không được. Maya phu nhân lại bạch Địa Tạng Bồ Tát, tại sao gọi là vô gián địa ngục? Địa Tạng đại sĩ đáp, Phật mẫu, địa ngục ở trong dãy núi Đại Thiết Vi, đại địa ngục thì có 18 sở, loại kế đó thì có 500 tên gọi khác nhau, loại kế đó nữa thì có 100.000 tên cũng gọi khác. Vô gián ngục là thành ngục chu vi hơn 8 vạn dặm, làm toàn bằng sắt, thành ấy cao 1 vạn dặm, trên thành lửa cháy, ít có chỗ trống. Trong thành ngục sở liền nhau, nên tên gọi khác nhau. Chủ trưng có một ngục sở tên vô gián ngục. Ngục sở ấy chu vi 1.800.000 dặm, tường ngục cao 1.000 dặm, toàn làm bằng sắt, lửa trên suốt dưới, lửa dưới thấu trên, rắn sắt và chó sắt phun lửa và truy chạy đông tây trên tường ngục. Okay, we're going to go into a little bit more details on the hells. Okay, so it may be a little bit more than some of you can take. Chắc mấy người mà không quen cái văn hóa này chắc là khó chấp nhận chuyện này một tí. There's such a thing as hell's text. Có địa ngục thì có. Địa ngục là ngay trong cái quả đời mình đó, nó ở dưới mình đó. Okay.
You find them, you get more. As you delve deeper in the sutra, it explains more about the nature, the hells, and where they are, and what's going on there. Cái kinh này nó giảng về cái địa ngục. Tại sao vậy? Tại vì cái chủ ý là cho biết rằng là cái địa ngục là có thật. Địa ngục á, what happened is that the purport of the sutra is to tell us that hells exist, and the hells are created as a retribution for our offenses. Okay. Cái địa ngục nó được tạo ra để mình có cái cơ hội để mà trả cái nghiệp của mình. Okay. Not even the space of a thought. Khổ sở tạm ngưng một lát cũng không thể. At that time, when you just lost your last body and not yet received a new body, khi mình chết á, thì mình qua một cái đội lốt, okay, là mình mất cái thân vừa rồi, mình qua một cái thời gian ngắn để mình sẽ đạt được cái thân mới. So before you obtain the next body, okay, you have something called intermediate stage. Thì mình có một cái giai đoạn ở giữa, gọi là trung ấm thân. It's called intermediate skandha body. Okay. Thì cái trung ấm thân đó, nó ở đâu? Nó ở trong cái địa ngục đó. The intermediate skandha body resides in the hell. Okay. Waiting for judgment for 49 days. Cái trung ấm thân này á, là nó vào, nó sống, nó tồn tại trong địa ngục á, thì nó chết 7 lần. Sống 7 ngày nó chết một lần, 7 tuần liên tiếp với nhau. Thì bởi vậy bên cái Phật giáo mình á, cái phong tục mình á, bên Á Đông mình á, là sau khi chết có 49 ngày để giúp đỡ người quá cố đó. Okay. Là cái gì thì lý do này á, giúp đỡ cái trung ấm thân để nó được vãng sanh, hoặc nó được vào đổi cái cuộc đời mới nó được tốt. So what happened is that the Buddhist philosophy, the Buddhist wisdom is that during this judgment period, the 49-day judgment period, we have dharmas to enable to help the deceased obtain a good birth. That's the nature of that. Okay. And the life and how does life occur in the hells? Trong cái địa ngục có hai cái loại gió. Okay. There are two kinds of clever breeze, okay, that revives beings. One putrid and one fragrant. The one putrid wind, the wind is smelly, and when it blows, it revives the dead hell beings. And khi mà trong địa ngục á, mà khi mà những người mà người ta chết ở trong địa ngục á, thì có cái loại gió mà nó tanh, nó hôi, nó thổi một cái mình sống lại ngay lập tức. Okay, and there's another one that is fragrant breeze that blows and enables you to be reborn in the heavens. Có một loại gió khác mà khi mà cái nghiệp mình trả ở dưới địa ngục mà xong rồi, khi loại gió này gió thơm nó thổi một cái thì mình sống mình sanh cái quả của trời. Okay. That's what is happening right now in the hells. Okay. Tell you a little bit about on slide 378 the different planes of existence. Nói về cái hữu là lúc mình sanh á, thì mình có những cái chỗ nào, cái cõi mình sanh về những cái cõi nào. Okay. So what happens when you're born into the various planes of existence. Okay, there are 25 planes of existence. Có 25 cái hữu tất cả. Cái tứ châu. The first four are the four continents. Southern continent where we are, or northern, eastern and western continent. Okay, that's four. Đó là Nam châu, Bắc châu, Đông và Tây châu. The four evil paths. 4 cái tứ ác đạo. Okay, what are those evil paths? Tứ ác đạo là cái nào?
địa ngục. The hells, what's animals, súc sanh. Amigos, ngạ quỷ. And what's the fourth? Asuras, Atula. Atula là một ác đạo. Okay? That's four. And then you have the six desire heavens, có cái lục dục thiên. Okay? Là mình sanh được quả trời đó. Không phải là cái cõi người mà quả trời. And then you have the Brahma heaven, cái phạm thiên là cái cõi sơ thiền đó. So for example, you cultivate, and like this morning, there's a couple who came here from San Diego. We used to be at a association-run temple. Oh, did we ever answer the question to you? We haven't answered that question, have we? Shall we go back to that, or shall we just skip it? I think you should answer it. It's a good question, by the way. Hồi nãy mình chưa trả lời cái câu hỏi ông này thôi. Mình hỏi, mình trả lời cho rõ ràng. Okay. So, the answer is this. Okay. The association is run by a board, but, okay, it should be temporary only in nature. Cái hội á, mấy chỗ hội đó, và cái hội mà quản trị đó là chỉ tạm thời thôi, chứ không thể nói là từ năm này qua ngày dài tháng rồi. Most of the association temples are run by the association have been for a long time, which is wrong. Why is it wrong? It is wrong because if people come in, lý do là không nên làm như vậy tại như vậy nè. What people drive by and they see a sign that says temple so and so. Okay, lái ngang xe đi ngang qua thấy cái bảng đó là cái chùa. Thành ra what happens? You walk in there, you make an offering, vào đó cúng $1. You make an offering of $1 to the temple, thinking you're making an offering to a triple jewel. Okay? Và khi mình cúng tiền á, mình tưởng mình cúng cho Tam Bảo cái gì? Đâu có tới tay Tam Bảo đâu. It doesn't go to the triple jewel's hands. It goes to the association board's hands, or the couple's hands, their accounts, not a triple jewel's account. You see that? So that's the problem. Vì vậy, chẳng hạn như khi mà Phật tử và cúng tưởng là cái chùa, cúng cho chùa, chúng cúng cho Tam Bảo thì thiệt ra họ cúng rồi mấy ông mấy bà nó xài chứ đâu có, Tam Bảo đâu có xài được. Thành như vậy là họ không nên, tại vì họ không phải Tam Bảo. When you in the temples, trong mấy cái chùa, all the decisions of the triple jewels are made by the Sangha. Những cái quyết định về cái của cải Tam Bảo là do người tăng của tăng đoàn làm quyết định, chứ không phải người thường làm. And therefore, if the temples are run by an association who are not monks and nuns, they have no right to make decisions on triple jewels properties. Thành những người trong chùa hội đó mà họ quản trị mấy cái của cải của Tam Bảo thì họ không có quyền quản trị. They have no right. So there's an exception. Okay. Nếu cái giới luật á, nó rộng rãi lắm, nó rất thoải mái lắm. So the Vinaya recognizes that. Đấy, cái giới luật đó là hiểu cái đó. Thành ra giới luật nói rằng trong giới luật nói á, giới luật nói sao thưa cô? Nói sao? Biết không? Cái này mình chùa hội đây hết mà, Việt Nam chùa hội đây hết. Từ Cali với Tiểu Bang Lạnh cũng vậy, con thấy rất là nhiều chợ hội nó qua bên Mỹ rất là nhiều, là gia đình người ta tự lập lên rồi mướn cái thầy cô lại một tháng, một thầy một cô bao nhiêu á, con thấy những cái chùa đó, rồi á những vị ở đó, rồi khi người ta cúng thì cái người hội nó có nhận, cái thầy cô nó có được nhận. Mỗi tháng là nhân viên, thầy cô là nhân viên mà. Là bao nhiêu tiền đó, rồi việc cái vị thầy cô nó có tội, tức là mình là giống như mình gián tiếp cho người ta tạo tội. Mình tội luôn. Mình giúp người ta, mình giúp người ta ăn cắp, mình chấp thuận người ta ăn cắp.
khi mà lấy một xu người ta trả lương mình là mình đồng lõa với người ta nè. Okay, so she asked, she saw those association temples where the association runs the temple and they actually put the monks and nuns on salary. So she asked whether the monks and nuns who stay in those temples are committing offenses, and said, yeah, they are accomplices. Okay, so cái giới luật có nói sao? Giới luật nói rằng là trong những trường hợp như vậy có những cái chùa là chùa hội đó. Okay, tại sao phải có chùa hội? Chùa hội là chuyện tốt. What happens is that Vinaya recognizes that the association temples are good things. Okay, they recognize that it can be very useful. Okay, but it should not be run by lay people. Nhưng điều không nên, những người tại gia không nên quyết định của thường trú Tam Bảo. Okay, so what happened is that the Vinaya has an exception. It says that the association can temporarily run these temples while searching for a competent monk or nun to take over. Thành trong trường hợp đó thì cái hội á, là có quyền điều khiển cái chùa trong lúc mà đang xúc tiến việc kiếm một người thầy, một người cô để tới lo cái chùa. Once they found a monk or nun who's competent, they should turn the reins over. Lúc mà kiếm được thầy với cô mà đàn xứng đáng rồi là phải đưa hết quyền lại cho thầy với cô. Then they're not committing offense. Như vậy thì họ không bị phạm tội. Does that answer your question? And unfortunately, especially in this country here, these association temples, you'll be seeing more and more of them, because trong cái xã hội này càng ngày trong tương lai tôi cam đoan quý vị sẽ thấy nhiều chùa như vậy hơn nữa, tại vì because it's such a beautiful tax shelter, tại vì trốn thuế dễ quá này. All you have to do is walk to the Dharma Seal temple and you see how rich they are. They will not be the only one. I can assure you of that. Tôi cam đoan quý vị vào cái chùa Pháp Ấn biết ngay, điên bồng biết ngay, nó giàu nó đổi chừng nào. Okay. So be careful. It's not worth it. Không đáng đâu. I've seen a lot more I don't care to tell you about, because it's just people don't realize that they're fooling around with the things that are very powerful, that the consequences are very dire if they make mistakes. Okay. Brahman heaven. Returning to the 25 planes of existence, trở về lại cái 25 cái hữu. Cái Phạm Thiên là gì? Phạm Thiên là sơ thiền, chỗ sơ thiền ở. Những người mình đạt được sơ thiền á. Those people who go to there, who achieve first dhyana, okay, they can be born into this heaven on the death, upon death. Những người đó chết là sau này tương lai sẽ sinh một cái cõi sơ thiền là được. Up there in the skies. Four dhyanas, cái tứ thiền, cái bốn cái cõi bốn cái thiền, cõi thiền. Cái Brahma heaven là cái chỗ ông vua ở. Brahma heaven here is the place where the Brahma king lives, and the four dhyana is the first dhyana through the fourth dhyana. See the difference? This is for the common people and his ministers, not necessarily the kings. That's why they're separated. The four emptiness station, cái tứ không xứ, no thought heaven, cái vô tưởng thiên, and the five anagamans heaven, cái ngũ bất hoàng thiên. This is where the third stage Arhat reside. The five heavens up there, where these third stage Arhats
are live, waiting to become fourth stage arhat. At the end of their existence, they become fourth stage arhat. They have a heaven for that. Okay, so that they can go to it in peace. Trong cái cõi mà ngũ bất hoàng thiên này là có mấy người tam quả, các vị tam quả A La Hán họ đang ở bên tu rồi đó, thì họ tu đó sau khi mà họ chết xong cái cuộc đời đó rồi thì họ thành tứ quả ngay lập tức. It's automatic. As soon as they die, they become fourth stage arhat. Okay? Any questions? I thought you should know about the 25 planes of existence. Phải như biết sơ đại cái khái niệm sơ về những cái 25 cái chỗ mà sống khác nhau. Okay? The Vichy Hell, vô gián ngục. This is the worst place you can be in the universe. We on slide 379. Cái vô gián ngục trong cái vũ trụ này không có chỗ nào tệ hơn cái này đâu. Okay, this is the last place you want to be. Làm gì đừng tới chỗ này. Okay. BC hell later on we will describe later is actually underneath us. Nó sâu ở dưới, nó có mấy cái đại địa ngục nó sắp từng tầng nó xuống sâu. So what happened is the great hells, the great hells are piled up one on top of the other, and the Vichy hell is the eighth hell down there, so it's the eighth one down beneath us. No, ở dưới mình đó. Okay, it's not that far. Không xa lắm đâu. We're not that far from the Vichy hell. Not a very comforting thought, you ask me. Circumference is 18,000 li, chu vi hơn 8 vạn dặm. This the nature is a response to the 10 evils and 8 deviants. Cái này là do cái cảm ứng của cái 10 ác và cái 8 tà. What are the 10 evils? Cái 10 ác là cái gì? You all know, right? Anyone? What are the 10 evils? The people who are new here, so help them out. What are the 10 evils? Someone. Refresh my memory. Okay, text, go for it. Killing, stealing, sexual misconduct, lying, divisive speech, double tongue, yes. Excellent. Very good. Hard speech. What else? Frivolous speech. Frivolous speech. Huh? Got 7 already. What else? You're right. Excellent. He's not even Buddhist, you know that? This guy is not even Buddhist. He's a singer. Ông này là sướng ca vô loài đó nha. Nổi tiếng lắm à. Mà biết giỏi dễ sợ không? How long have you been studying? Huh? Yeah, greed, hatred, stupidity, basically. Yeah. Giỏi dễ sợ không? Tham sân si là 3. Liễn thiệt, nói hai đầu, nói láo, nói tầm phào. Với cái thứ tư gì sư con? Yeah, okay. Okay, and then ăn cắp, trộm cắp, với là tà dâm, với lại what? Killing, với sát. Okay, đó là cái 10 cái ác. What about the 10 deviants? I don't care for the 10 evils. So what about the 8 deviants? Huh? Text. You know the 8 deviants? Quý vị biết cái 8 tà là gì không?
Okay, you don't know. Ai biết 8 tà là gì không? 8 tà là 8 cái này quan trọng lắm à. This is important. No one knows? Okay. Deviant as opposed to proper. Tà là tại vì nó ngược lại với chính. Thành cái này là bát chánh đạo đó mà. This is the 8 proper path. So you go against those 8 proper, they become deviant. Bát chánh đạo đó. Ai biết bát chánh đạo là gì? Who knows about the 8 proper paths? Okay. Proper livelihood, proper views, proper mindfulness, that's right. Right, what else? Okay, let me help you. Proper views. The first one, you start with proper views. This is what cultivation is about, folks. Cultivation does not go beyond this. Tu hành nó không cái này không qua không có hơn cái này đâu. Trước hết á, mình phải có chính kiến. First, you have the proper views. Okay, and then next you have the proper thoughts. Xong thứ nhì mình có chánh tưởng. Having proper views is not enough. You have to have the proper thinking. Okay? Xong rồi. Hả? Cảnh tư gì? Right. And so you have the proper speech is the third one. Cái thứ ba là chánh ngữ. Okay? You have to say the right things. Number 4, chánh nghiệp. The proper karma. Okay? You have to do the right things. Karma is about action. You do the proper things. Okay? Là cái nghiệp là cái mình làm chuyện đúng, làm chuyện chánh đáng mới làm. Okay? What else? Proper livelihood. Chánh mạng. Okay? What is proper livelihood? Chánh mạng là gì? Cái công việc mình làm để mình kiếm ra tiền để mình nuôi đó, nuôi vợ, nuôi con, nuôi nhà, nuôi cửa đó, mua nhà, mua cửa đó. Okay? So it's what your profession, what you do professionally should be proper. Okay? What else? Proper vigor. Chánh tinh tấn. Chánh tinh tấn nghĩa là gì? When you cultivate whatever is proper vigorously, whatever is not proper, you don't cultivate. Okay? Cái tinh tấn, chánh tinh tấn có nghĩa là mình tu cái gì mà đúng thì mình chánh đó, thì mình mới tinh tấn. Còn mà tinh tấn cái mà không phải chánh, không phải là chánh tinh tấn. Okay? It's that simple. And proper mindfulness. Chánh niệm. Okay? Chánh niệm, in other words, chánh niệm là pháp thiền tông của tiểu thừa đó. I say proper mindfulness is what the Hinayana meditation school pride themselves try to be known as. Okay. Chánh niệm. Okay. Mindfulness. What about chánh định? Proper samadhi. Salem C. That's 8. Okay. Đủ 8 rồi. Okay. Any questions? Yes. There's something called deviant samadhi. Okay. Where you give rise the proper samadhi. If you are in the proper samadhi, you will not give rise to deviant thoughts. Whereas in deviant samadhis, you give rise to deviant thoughts, deviant things, deviant thinking.
Cái chánh định là gì? Chánh định là mình trong cái chánh định đó mình không những cái tà, cái tư tưởng tà nó không có dậy lên, mới gọi là chánh định. Còn cái hàng như tu ngoại đạo nó tu thiền định những điều nó ngồi nó có định là xong mấy cái tư tưởng tà nó nhảy từ tưng đó không phải là chánh định. So as opposed to the externalists, when they cultivate, they are in samadhi, but they give rise to deviant thinking, deviant thoughts. Okay, they on the wrong tracks. Okay. A solid iron wall, which is 1,000 li high, cái thành sắt nó cao 1,000 dặm, representing extreme people, cold-hearted, cold-blooded, accumulating offenses. Okay. Tượng trưng cho những cái người đại ác, cái tâm lạnh, máu lạnh, và đang tích tụ những cái tội. Okay. Surmounted by fire that plunges toward the base and is met by fire at the bottom and leaps upward. Lửa trên xuống dưới, lửa dưới thấu trên. This symbolizes the evil people's seeds arising and activating. Cái này tượng trưng cho những người ác, chủng tử của họ nó đang chín. The seeds eventually they mutually reinforce themselves. Những cái chủng tử ác này á, nó đông lắm, nó tụ họp với nhau, nó giúp đỡ nhau để phát triển. Okay, any questions? Iron snakes and dogs spewing fire gallop back and forth atop that wall. Trên trường đó, rắn sắt và chó sắt phun lửa và đuổi tội nhân. This is because the evil people's hatred, we on slide 380, is like snakes, greed and desire like dogs, and greed and desire make people harm each other day and night continuously. This is why you have these snakes and dogs. Lý do là cái rắn sắt với chó sắt này phun lửa mà đuổi mà rượt mấy tội nhân là tại vì phải trả cái nghiệp nào, nghiệp mình tạo ra là bằng tại mình lửa giận của mình với lòng tham của mình. Ngày đêm liên tục hại người ta để thỏa mãn cái thú tính của mình, bởi vì mình mới cảm cái quả địa ngục này. Okay. The wall surrounded the uninterrupted hell, cái thành địa ngục này á, is very high. Okay, nó cao lắm. Sunlight is blocked, but fire casts enough light for seeing. Mặc dầu dưới đó nó tối lắm, nhưng tại vì có lửa thành nó vẫn thấy đường được như thường. The unbroken mass of fire, cái lửa có chỗ trống này á, it represents karma fire. Okay, which inflict pain and sufferings on the prisoners. Cái lửa này nó để mà tra khảo tội nhân. Okay. This hell here, this uninterrupted hell, Avicii hell here, this is sheer suffering. Cái chỗ này là chỗ khổ không? Khổ từ đầu chí cuối. Okay. Cuộc sống ở đây, sinh vào đây là khổ từ đầu chí cuối. Từ hơi thở đầu tới hơi thở cuối đều phải khổ. Bị tra khảo. So you born into this hell here, you suffer from your first breath and your last one. You go through torture. Non-stop. Okay? Solid iron. Why is it made of solid iron? Tại sao toàn bằng sắt? Là tại vì cái chỗ này cái tội, cái nghiệp nó nặng lắm, nó khó mà cãi lắm, khó mà gỡ lắm. You commit these offenses that were created in the past are very hard to overcome, very hard to repent, very hard to undo. Okay. The iron snakes and dogs, rắn sắt là the bell child, the fire, and are so stenchy that is very frightening and
living beings vomit their own guts. Mấy chỗ thì dễ sợ lắm. Nó hôi mà nó còn lửa mà còn hôi hám nữa. Thành ra chúng sanh và mấy người tội nhân ở trong địa ngục này thấy mấy cái đàn chó với là rắn không sợ, và nhiều khi mà buồn nôn đến độ muốn mửa cái ruột mình ra luôn. Okay, is that right then? Okay, any questions? Yes. The beings that inflict punishment in hell on these dogs, iron teeth, worms, all those things they discuss, are these actually beings? Or are they manifestations of karma somehow that actually created? Don't tell me you never thought of that. It's a good question. It's a question. When you talk about the ông hỏi là những cái con rắn sắt với chó sắt này là đó là những chúng sanh là gì? When you talk about beings, you're talking about live things. Okay, so for all practical purposes, for scientifically speaking, they basically are robots. Okay, that manifest to inflict punishment on the prisoners. They're not live, living beings. Okay. Ngoài mấy chó sắt, rắn sắt là có phải chúng sanh không? Nó không. Nó không phải cái loại mà có sống, nó giống người máy. Sư cô có câu hỏi gì? Theo con thấy như ví dụ như là Đức Phật đó, học câu kinh này con mới thấy là Đức Phật rất thương chúng sanh. Ngài đưa ra những cái cảnh giới của địa ngục để cho mình sợ, mình đừng vào đó. Thì có một con nghĩ là đa số những vị mà không biết được cái hình ảnh địa ngục thì họ không thấy, nên họ cũng vẫn phạm tội, họ vẫn mãn nguyện trong cuộc sống của họ. Vậy thì mình có cách nào để mình giúp người ta biết được để người ta đừng đi vào con đường đó? Cái thứ nhất, ví dụ như con nghĩ là mình đưa cái hình ảnh ở trên thế gian những người bị tù tội cũng là trong địa ngục có thể được. Đó là những người cũng đang sống bình thường nhưng mà có những lúc tâm hồn họ đau khổ, bức nhọc, trăn trở, không ngủ được, những lo âu, những cái đau đớn, khổ tâm thì mình có ví dụ được là cho địa ngục để cho họ thấy được. Chứ thấy nhiều khi địa ngục này thì những vị như ở đây đang có phước duyên thì được hiểu được cảnh giới địa ngục có thiệt, nhưng những số người tâm không tin có địa ngục. Vậy thì mình cách nào để mình giúp cho họ tin để họ đi vào con đường đó? Nhưng tin làm cái gì? Không tin thôi á. Tại sao mình phải giúp? Ai hỏi sư cô giúp? Ai đòi sư cô giúp? Sư hỏi quanh có ai đòi sư cô giúp không? Hỏi đi. The question she says the Buddha, when he explains the sutra, is for out of compassion. He's describing the hell so that it's a terrifying place, therefore it's not a good place to be. And you get here because you create offenses, so don't commit offenses. Okay, this is why he describes the sutra. Okay, but her question is what can I do? What if people don't believe that the hell exists and they don't believe in these things? What can I do to convince them that such hell exists? My question is, why do you have to convince them? Who is asking you to convince them? Are they asking you to convince them? Đâu hỏi đâu, hơi sức đâu mà lo. Why bother? No one's asking you to convince them, so don't convince. Yeah. Master, I don't know about today how it's run, but not that many years ago, this very closely describes our prison system. Alcatraz, down in the bowels of that island, where prisoners were held in like a lockdown unit, and they have one up at Tehachapi, in their prison up there. It's an underground lockdown unit for that.
And I'm sure others across the United States. Sure, you know, chẳng hạn như I'm being facetious, tôi trả lời hơi sốc tai một tí như đều for a reason. Because this morning, buổi sáng nay á, we heard about a man who survived the prisons. Okay, sáng nay nghe một cái người cư sĩ đã bị tù 12 năm trời. Cái người đó hồi bên Việt Nam á bị bắn, là đi là lính mà, bị bắn thì bắn đầu bị thương, ngực thì bắn lủng vào ngực, vai bị tay cũng bị thương nữa, thì bị bắn như vậy, xong rồi thường thường bị thương nặng rồi phải nằm nghỉ vậy, không có cầm cái súng cái đẩy nó gì đi, mà không đi nó bắn chết, thì ông đi, nó cho một viên thuốc aspirin, ok, uống một viên thuốc để cho một viên thuốc để mà chữa bệnh gì đó thôi, xong rồi đẩy chĩa súng đuổi nó bắt đi, nó đi 2 tuần. He walked for 2 weeks to the prisoners camp, tới cái trại tù binh, okay, no medicine whatsoever, okay, he lived like so mấy người sống trong cảnh tù ngục đó sống 10 mấy năm trời, cái đó là địa ngục chứ có khác gì địa ngục đó. It's probably one form of hell right there. That's a pretty convincing. Okay, the hells are much worse, by the way. Well, I'm sure they are. Much worse. But Okay. you need some kind of way to believe. Okay. Thành mình thấy cái đó là cái đâu phải cần về xuống đó mới thấy ngay cái quả nhân gian mình cũng thấy được cái cảnh khổ nó giống đâu khác gì địa ngục đâu. Quý vị tưởng tượng như vậy, không có ăn này, không có thuốc uống này, nó hành hạ này. Cái tội mình cái nghiệp nó nặng đến độ như vậy. Mình chỉ còn chuyện sống còn thôi. All he can think of is to survive. That's it. It's the only one thing left in his life to survive. No other reason to live. Survive to do what? To endure the suffering. What do you call that? Undergoing the suffering and tormenting is the retribution. Quý vị thấy cái luật nhân quả ngay trước mắt thấy không? Ông đó làm gì? Cái mục tiêu duy nhất trong cuộc đời ông là chỉ sống còn thôi. Hai bác nghĩ vậy qua. Chỉ sống còn để làm gì? Sống sót để làm gì? Để mới chịu khổ thôi. Đấy, rõ ràng mình chịu khổ để mình trả cái nghiệp mình. Okay? Now, why did I say that? Why did I say who asked you to explain the hells to them? Có ai hỏi tại sao tôi nói là có ai hỏi sư cô đâu mà giảng địa ngục thì sao sư cô đòi giảng người ta? You can't do that. Just because you know that you believe in such a hell, you have no right to explain it to others. Mặc dù quý vị tin là cái địa ngục nó có thật, nhưng để quý vị đâu có quyền nói cho người ta biết đâu. Who asked you? Ai cho phép quý vị giảng cái đó? Yes. Compassion is a time a place for compassion. You can't just use compassion everywhere. It doesn't work. It doesn't work for me. Từ cái lòng đại bi sao? Nó đại bi tùy chỗ, tùy thời chứ đâu phải lúc nào đại bi không thì chết rồi. Nếu mà đại bi mà không phải tùy thời, tùy chỗ thì đâu phải là đại bi. So she asked me back. I see this is a tough cookie. She's a tough cookie. She asked me a question in return. Yes. So I have relatives who are walking down the wrong road. So do I know they're gonna fall. So I just watch them and say nothing. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Tôi hỏi ngược lại sư cô làm gì? I can ask question in return as well. What do you do? Thì theo con thấy thì tâm niệm con nói nếu thấy người thân mình đi vào con đường nó sai thì cái tâm con là sẽ nhắc đó, mà thầy nói
mà mình biết mà mình không nhắc để thẳng vô trong mình. Theo tôi hỏi, người ta đâu hỏi sư cô nhắc người ta. Ai hỏi sư cô phải nhắc. If they don't ask you, who gives you the right to tell them? Because you're right, because you know you have the right to tell them, you give yourself the right to tell people that you are right. You fool yourself. Cái vị nghĩ, cái vị biết, cái vị hiểu, cái vị có quyền giảng cho người ta nghe hả? Cái vị tự cao quá rồi. Quá tự cao, tự đại rồi. Mặc dù mình biết, đâu có quyền hỏi đâu, đâu có quyền giảng đâu. Who authorized you to explain? Who told you? Ai đã biết quý vị giảng? Tell me. Who? Who's your boss? You're so egotistical. Quý vị tự cao quá. Biết là biết thôi chứ còn biết là biết, nếu như biết mà đè cái biết mà cho người khác đâu phải là biết, đâu có gì huệ gì ở trong đó. It is no wisdom in imposing your wisdom on others, your knowledge on others. That's stupidity. Biết là biết thôi, mình biết thôi. Yes. Yes. Can you share it with them and they don't believe you or they start slandering you? Are they creating offenses? They're creating offenses and you're the accomplice. That's right, folks. That's right, folks. That's right, folks. Even though I believe that such a hell exists, even though I know about all these things, I have no right to tell you until you come here and ask me to explain it to you. Sư cô đừng quên á, trong cái giới luật người xuất gia mình á, mặc dù mình biết những cái này, mặc dù mình biết, mình tin những cái này, nhưng mình không có quyền giảng. Chỉ lúc nào ta tới ta hỏi mình có quyền giảng thôi. Thưa thầy, nếu vậy thì mình có rơi vào cái ích kỷ. Cái gì? Có rơi vào cái ích kỷ không? Bị mình tu cho mình, ví dụ mình thấy mình Phật thản nhiên, mình không có động tâm mình cũng. Cái này giới Phật mới ích kỷ gì trong đó. Tức là mình thấy Phật nói, Phật chế rằng, chẳng hạn như bây giờ sư cô nói là hàng như là người em của sư cô làm bậy tạo tội nhiều, sư cô chạy tới đừng làm mi tao hương mi là em tao nói mi đừng làm như vậy, phạm giới đó, phạm giới đó, không có quyền, mình không có quyền. Nhớ được nó rõ ràng như vậy, mình không có quyền giảng, không có quyền. I told her that Vinaya is very clear about it in the monks' code of ethics, code of behavior. We have no right to explain it to you until you ask for it. Thành người nào tự cao? Cái người mà tự ý mình giải tới can thiệp với người đó mới là tự cao. So I'm saying the arrogant one is the one who decides on her own to go and help others without being asked. That's arrogance. There's no compassion about it. Okay? Yes. I'm sorry? That's only the first step. The Buddha doesn't say you should turn a blind eye and not pay attention. Cái này đâu có nghĩa là Phật nói là mày tụi bay hiểu rồi, như cứ làm lơ đi. Đâu nó kệ. Phật đâu có nói như vậy đâu. Phật đâu có nói là mày tới mày can thiệp đâu.
The Buddha is very clear about it. He says, he doesn't say go and meddle right away. Nor does he say you should turn a blind eye on the thing and let them sort it out. It's not your problem either. You have to accord with conditions. Cái thuận duyên, tùy duyên mà làm, chứ đâu phải là mình ép duyên được. Cái duyên chưa tới không làm gì được cái đó. Nothing you can do. Until the conditions arise, there's nothing you can do. It's useless. That's the Buddha's wisdom. Cái đó là cái huệ của Phật đó. That's what Randy is referring to as expedience. Expedience is a nature of responding to the conditions. Cái phương tiện chỉ là cái cách mình dùng cái trí huệ mình để mình thuận với duyên. Chứ đâu phải của quàng, đâu phải là tôi I know. Cái đó tầm bậy. Mới biết một tí nó đòi cho nên đòi khoe là mình biết rồi. Okay, any other questions? Cẩn thận à. Okay, cẩn thận à. Chẳng như like today. Okay, today this is very controversial. Today I can talk about the Vietnamese temples and the Vietnamese customs. Ngày hôm nay tôi dám mạng phép mà nói chuyện mà chỉ trích về cái chuyện chùa Việt Nam với lại chùa hội cho nó. Because you asked me. Là tại cái video thỉnh Pháp. Don't you remember? Đừng gãi đầu ấy. Why do you think? Tại sao quý vị nghĩ là mỗi tuần trước khi mà tôi giảng pháp mà tôi bắt quý vị làm cái này nè? Think about it. Nếu mỗi tuần mà tôi không làm cái này, tôi đâu có dám giảng cái gì đâu. Tôi bắt cái vị hỏi tôi trước tôi mới giảng được. Thế ông Phật ông lắc le dễ sợ không? Thành cái gì đừng có tưởng là mỗi tuần mà không để 10 phút đầu không làm cái này tôi không giảng pháp này, tôi im ngồi yên rồi thôi à, chứ không dám giảng đâu à. Tại vì á mấy thầy mấy cô á, mấy cô về sư tỷ rồi nghe thầy chứ kỹ á, mấy thầy mấy cô giảng pháp mà không có thịnh pháp như vậy á là quý vị có quyền chửi. Con đâu có thịnh pháp thầy đó, thầy nó nói bậy nói bạ được. Ai hỏi thầy? Because if you don't go through this request dharma procedure here, okay, you can turn the table around and say, I didn't ask you to explain me that. You have no right to explain it to me. And you're breaking precepts. By the way, master, dear master. Mà có thể nói tiếp nữa là nói là thưa thầy thưa cô, nhắc cho thầy cô biết là thầy cô đang phá giới, không thịnh pháp mà dám giảng. Thầy cô đang phá giới, dám mà không? Cô đang thử cái lời như vậy, tái mặt ngay à. Okay. Okay, any other questions? Có ai thắc mắc gì nữa không? Yes. Oh yeah. I cannot speak Dharma unless you request the Dharma. I cannot. I will not. It doesn't have to be. It's just a formal thing. But if your mind has to seek the Dharma, then I can explain. You have to ask. All you have to do is say, please explain to me. That's all it takes. You do 3 times. That's it. Nhắc khi cái pháp. Tại nó hỏi là cái hàng như mà thịnh pháp hay sao? Tôi nói không phải cần cúng hương, phải lạy rồi hát rồi 5-10 phút. Nó không quan trọng. Cái quan trọng là mình hỏi 3 lần thôi. Thỉnh cô giảng pháp cho con. Xin cô giảng pháp cho con. Xin cô giảng pháp cho con là sao? Mình có quyền giảng. Okay? Giới được nó rõ ràng như vậy. The Vinaya is very clear about it. We have to be requested.
By the way, the Dharma requesting here, only Master Hsuan Hua disciples and his group does it. None of the other temples have it. Mấy cái chùa khác không có mấy cái pháp này. So who's arrogant? Ai là người tự cao? See, the DRBA has been criticized as being arrogant, but who's the arrogant ones? Dám giảng pháp, không thịnh mới dám giảng pháp. Okay, any other questions? I think I skipped this one. This is probably too depressing for you. Chắc bỏ cái này đi. Tại cái này nó hơi dài dòng tí mà nó phức tạp tí. Chắc có gì muốn nghe cái chuyện này đâu. Ai muốn đọc thì lấy internet có cái slide 381. So you look at the slide 381 in the slideshow and you read it yourself. It's just probably too depressing. It's kind of interesting, but anyway, let's move on. We're on slide 382. I think I tried to finish a little bit, few more slides, and we wrap it up. In the midst of the hell is a bed that extends for 10,000 li. When one person undergoes punishment, he sees his own body extended across and completely filling the bed. And yet, each person of 1,000, 10,000 sees his own body completely filling the bed. Such are the retributions for various evil deeds. Moreover, the offenders undergo suffering to the utmost. 100,000 yakshas as well as evil ghosts, with sword-like teeth and eyes like lightning, drag and pull at them with brass-clawed hands. Moreover, the yakshas who brandish great iron halberds, which they pass through the offenders' bodies, either through the mouths and nose and through the bellies and backs. They toss them into space, turn them over, or else they place them on the bed. They also iron eagles that peck at the offenders' eyes, and iron serpents that encircle their necks. Long nails are driven into all their joints, and the tongues are pulled down and plowed through. The guts are pulled out, sawed, and chopped apart. Molten brass is poured into their mouths, and their bodies are bound in hot iron. Such are their karmic retributions throughout 10,000 deaths and as many births. They pass through millions of aeons seeking for escape in vain. Trong ngục có cái giường rộng về vạn dặm, có một người thọ hình tự thấy thân mình nằm khắp mặt giường, và ngàn vạn người cùng lúc thọ hình thì ai cũng tự thấy thân mình nằm khắp mặt giường. Do những nghiệp cảm ứng mà ra quả báo như vậy, chư tội nhân phải chịu đủ thứ cực hình, trăm ngàn già xoa và ác quỷ, nanh như gươm, mắt như điện, móng đồng móc kéo tội nhân, lại có già xoa cầm kích sát lớn mà đâm tội nhân vào mình, vào miệng, vào mũi, vào bụng, vào lưng, rồi thảy lên trên không, đổi mặt và giơ kích đỡ lấy hoặc đặt trên giường. Có thêm chi nưng sắt móc mắt tội nhân, lại có răng sắt uốn xiết cổ tội nhân. Cả trăm đốt và khớp của cơ thể đều bị đóng đinh dài, lưỡi bị lôi ra mà cày, ruột bị rút ra mà cưa chặt, miệng bị rót nước đồng sôi, mình bị quấn dây sắt nóng, chết đi sống lại cả ngàn vạn lần. Nghiệp cảm ra như vậy, trải qua ngàn kiếp cầu thoát mà không được. Okay. Describing the tortures that happens here in various types of hells. Đây mô tả sơ một cách sơ lược cho quý vị thấy những cái chuyện mà những cái cực hình mà những vị tội nhân bị tra khảo ở dưới địa ngục. This is not one hell, by the way. Đây phải một địa ngục, đây họ sơ lược diễn tả những cái bị cực hình nó xảy ra trong nhiều địa ngục khác nhau. Okay. So đây là this is what happens in the different types of hells down there where you undergo different types of tortures. The first one is a bed torture. Cái loại đầu tiên là cái giường mình nằm, cái người tội nhân bỗng nhiên thấy mình nằm cái giường, nằm đầy mặt giường luôn. 1.000 người cũng vậy.
đều nằm từ bụng như cảm thấy mình nằm ở trên giường á. Cái đó là tượng trưng cho cái tâm ác của chúng sanh. So the extensive bed for 10,000 leaves symbolize the evil minds in people's heart, the evil in people's mind. The 10,000 evils pervade the mind. Okay. One person undergoes punishment. She sees his own body extended across and completely filling the bed, and yet each person of 1,000, 10,000 sees his own body doing the same. Một người thấy mình nằm trên giường giống 1,000 người cũng thấy như vậy. Ai cũng tự thấy mình nằm khắp mặt giường. And that's because the evil people create offenses and they must undergo retribution. And no substitution here is allowed. Tạo nghiệp thì phải gánh cái nghiệp, phải trả cái nghiệp đó, và mình không thế được. Okay? You cannot substitute for your loved ones, for example. Okay? Không cách nào mà thế được cho người thân yêu chẳng hạn. Such are the retributions for various evil deeds. Đây là do những nghiệp cảm ứng ra quả báo như vậy. Cái này là chuyện chắc chắn. What happens is that when you violate you commit offenses, it's like you toss a steel ball into the air. It will not stop and stay suspended. It will definitely fall to the ground. Is that sure of a thing? Cái này lúc mình tạo nghiệp còn giống như mình thảy cái banh sắt trên không trung vậy đó. Cái banh sắt không bao giờ nó ngừng hết đó, nó rớt à. Một khi mình thảy lên nó tự động nó sẽ rớt. Thì tạo nghiệp cũng là như vậy, chắc chắn nó sẽ vào địa ngục. Okay. And the offenders undergo suffering to the utmost, chịu đủ thứ cực hình. Cái đặc biệt nhất á, là cái lục căn của mình khi mình ở trong địa ngục á, lục căn mình thấy toàn cảnh ác không có cảnh tốt nào hết. What happened is that in the hells, our six sense organs only perceive evil stuff, unpleasant stuff, extreme suffering. That's it. Nothing else. Nó dễ sợ như vậy. Okay, any questions? Okay, so I think we stop here in general now, and then next time we can go into more advanced stuff. Thôi bữa nay mình ngừng ở đây đi, cũng tới giờ rồi. Lần sau mình sẽ đi sâu hơn tí. Any questions before we wrap it up? Các ai có thắc mắc gì trước khi mình ngưng lại ở đây? 187. Yes. No questions? Không ai thắc mắc gì hết hả? Cái gì cũng chịu hết hả? Okay, no problems. Then we end here today. Okay. These merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this
retribution bodies done. Be, O boy, land of utmost bliss.